Hello, I'm Lê. Very nice to see you again. Today we study Unit 10, Lifelong Learning, Reading. Have you got your books, pens and paper ready? Now let's start with a warm-up. Now look at this. We have 5 explanations, so write the words in the grid for these explanations. The number in brackets is the number of letters for each word. Bây giờ các em đọc những cái lời giải thích này và viết từ tương ứng vào trong những cái ô chữ này. Con số trong học đơn là số chữ cái của mỗi từ tương ứng. Now 10 seconds for you. Okay, now let's start. Number 1, a noun for quốc học, chú Văn An, Lê Quý Đôn, etc. What is it? 6 letters. That is school. School. Number 2, a verb that means gain knowledge or skill by studying. That is learn. Number 3, a noun for famous names like Cambridge, Oxford, Harvard. So what you have? 10 letters. That is university. Number 4, a preposition that means belonging to somebody or something. 2 letters. It must be of. Now number 5, oxygen, water, fire, food, being essential for life. You see, we go to school or university in order to learn. Now tell me, when do we start school? When do we finish school? We start school at the age of 6, right? And finish school at the age of 18. So it lasts 12 years. Chúng ta đến trường, bắt đầu đi học lúc 6 tuổi và học xong lúc 18 tuổi. Như vậy, việc học phổ thông kéo dài trong 12 năm. What about university? We start university at the age of 18, right? Yeah, maybe later. And we finish university at the age of 22 or maybe later. It depends. But very often, university lasts 4 or 5 years. But for some majors like medicine, it's 6 or 7 years, right? Chúng ta bắt đầu đi học đại học vào lúc 18 tuổi. Có thể là muộn hơn và học xong đại học lúc 22 tuổi hoặc có thể muộn hơn tùy theo mỗi người. Chương trình học đại học thì thường kéo dài trong 4 đến 5 năm và có một số chuyên ngành như y khoa thì có thể 6 đến 7 năm. Tell me, what about the University of Life? Về trường đời thì sao? When do we start the University of Life? When do we finish it? What do you think? We start the University of Life when we were born, when we started to realize things around, right? And we finish the University of Life when we leave this world, right? So how long does it last? Scores of years? 100 years? What do you think? It's as long as our life, right? Với trường đời thì chúng ta bắt đầu lúc chúng ta được sinh ra, khi chúng ta bắt đầu nhận thức được thế giới xung quanh và kết thúc nó khi chúng ta rời bỏ thế giới này. Như vậy nó kéo dài bao nhiêu năm? Vài chục năm hay 100 năm? Cái đó tùy thuộc theo một người. Nhưng mà trường đời thì kéo dài bằng tuổi thọ của mỗi người. As long as our lives. That's why we refer to what we do at the University of Life as lifelong learning. Okay? So what is lifelong learning? What are the aims? The answers can be found in the reading of our lesson today. So, Unit 10, lifelong learning. Now open your books to page 62. First we go through some vocabulary. Okay? Now, number 1, pursuit. Now, look at this. What do you see? A police officer trying to catch the robber, right?
một viên cảnh sát đang đuổi bắt kẻ cướp. What about this one? A lady trying to catch happiness. Một phụ nữ đang theo đuổi hạnh phúc. So we have pursue the robber or in pursuit of the robber. Pursue happiness, in pursuit of happiness. Đuổi bắt kẻ cướp hay là theo đuổi hạnh phúc, mưu cầu hạnh phúc. So we have pursue as a verb and pursuit as a noun. Pursuit, sự theo đuổi. And we often use in the phrase in pursuit of. The verb pursue, đuổi theo đuổi. Now, number 2, look at this. Ooh. So what do you see? A dog, It looks sad. The dog is confined in a cage. Con chó bị nhốt ở trong cái lồng chật hẹp. And this one, an old man lying in bed. So we have the old man is confined to bed with an illness. Ông lão nằm liệt giường vì bị bệnh. So we have confined, and we often use in the passive, be confined to something. So we have second word, confine, means nhốt, là giới hạn, hạn chế. And we often use in the phrase, be confined to something. Now, number 3, voluntary. Voluntary means willing. So in Vietnamese we have tự nguyện. And the opposite, that is compulsory. Compulsory. In Vietnamese, that is bắt buộc. The verb form we have volunteer, tự nguyện, tình nguyện. And volunteer is also a noun, means tình nguyện viên. Now, number 4. What do you see? A train, And a lot of people are waiting to get on the train. And this place is a platform. So we have a train platform, sân ga. What about this one? A woman doing her shopping online, on the phone. So we have an e-commerce platform, diễn đàn mua sắm điện tử. So we have platform, sân ga, diễn đàn. Okay. So number 4, sân ga, diễn đàn. The last word is ultimate. Ultimate means the best, tối ưu, or final, tối hậu. Okay, these are some of the new words in the reading. Now, listen and repeat after me. Pursuit, pursuit, pursue, pursue. Đối với từ này thì có 2 cách đọc. Các em có thể đọc là pursuit. Theo tiếng Anh của người Mỹ thì là pursuit. Number 2, confine, confine. Voluntary, voluntary. Compulsory, compulsory. Volunteer, volunteer. Platform, platform. Ultimate, ultimate. Okay, you got through some new words. Now put them in sentences. So, checking vocabulary. Complete each sentence with a word in the box. Got 4 sentences, 4 words. For this, pay attention to the phrases. For example, here we have be, to, something, and, of. Okay? Now, 40 seconds for you. Time's up. Let's check. Number 1. A pandemic of COVID-19 is sweeping the world. This not, so what do you think? Not to something. So, not confined to China. Trận đại dịch COVID-19 đang càn quét thế giới.
Nó không chỉ hạn chế ở Trung Quốc. So be confined to. Number 2, he sacrificed all his interests of wealth and fame. So what do you think? In pursuit of. Anh ta hy sinh tất cả thú vui để theo đuổi sự giàu sang và danh vọng. Number 3, Tony's goal is to win a world title. So what goal? We have ultimate goal. Mục đích cuối cùng của Tony đó là giành được a world title, danh hiệu thế giới. Number 4, the authorities continuously remind the people about social distancing on different, including phones and TV. So what do you think? Phones and TV, they are platforms, right? Các nhà chức trách liên tục nhắc nhở người dân về việc giãn cách xã hội trên các diễn đàn khác nhau, bao gồm cả điện thoại và TV. Now, that's the new words. And now the reading. Task 1. Read the text and match the headings with the paragraphs. There is one extra you do not need to use. Các em đọc bài khóa và ghép các cái tiêu đề với các đoạn văn. It is a main idea question task. Phần này là phần tìm hiểu ý chính của đoạn văn. Như vậy trước hết mình phải đọc các cái tiêu đề đã cho để xem thử các cái keywords ở đây là gì. Các em thấy ở đây tất cả đều nói về lifelong learning. Về sự khác biệt ở trong các tiêu đề chính là keywords. So A we have forms, cái hình thức của việc học tập suốt đời. B we have aims. C we have definition. And D, difference between compulsory education and lifelong learning. Sự khác biệt giữa giáo dục bắt buộc và việc học tập suốt đời. Compulsory education, giáo dục bắt buộc ở đây tức là chỉ giáo dục phổ thông, lứa tuổi mà tất cả trẻ em đều phải đến trường. Thì để làm như vậy thì các em để ý thấy definition, định nghĩa thì thường mình có cấu trúc something is something, cái gì là cái gì. Aims, we have aim, goal, purpose, for example. Và thường trong mỗi đoạn văn thì có một câu gọi là topic sentence, câu chủ đề. Thường câu này sẽ nằm ở câu thứ nhất hoặc thứ hai của đoạn văn. Đôi khi nó nằm cuối câu. Cũng có đoạn sẽ không có câu topic sentence, như vậy mình phải đọc lướt cả đoạn để xem ý toàn đoạn là gì. Are you ready? Now let's start. A minute for you to read and match. Alright, now let's check together. So, paragraph 1, which heading? Have a look at this. We have lifelong learning is the pursuit of knowledge throughout life. So, lifelong learning that is a definition. So, we have heading C, definition of lifelong learning. So, paragraph 1, heading C. What about paragraph 2, which heading? Here we have e-learning platforms, các cái diễn đàn học qua mạng. And we have brick and mortar institutions. So these are the forms. So what forms of lifelong learning? So paragraph 2, heading A. What about paragraph 3? Which heading? Here we have the ultimate aim is to better yourself for personal and or professional development. So
aim. So B, aims of lifelong learning. Maybe some of you chose D, the difference between compulsory education and lifelong learning. For paragraph 2 instead of A, forms. That's understandable. Có thể có em chọn phương án D, cái heading này, sự khác biệt giữa giáo dục bắt buộc và việc học tập suốt đời cho đoạn 2 thay vì forms, các cái hình thức. Điều này cũng dễ hiểu bởi vì khi nói về hình thức của việc học tập suốt đời thì mình sẽ thấy được sự khác biệt giữa hai loại hình học tập này, cho nên dễ nhầm tưởng. Tuy nhiên ở đây không phải là một so sánh giữa hai cái hình thức học, cho nên nó không phải là D mà phải là A, hình thức của việc học tập suốt đời. Now, before we move on to task 2, look at paragraph 1. Underline the word desire in the last line. Okay? And now, paragraph 2. Underline the word facilitated in the first line and then in line 8. Ready? Now, task 2. Read the text again and choose the correct answer to each of the following questions. This is a multiple choice question task. Bây giờ các em trong bài 2 các em sẽ đọc lại đoạn văn và chọn câu trả lời đúng cho những câu hỏi sau. Thì phần này cô thiết kế lại cho nên nó không có trong sách giáo khoa. Cô thiết kế theo dạng trắc nghiệm nhiều lựa chọn giống với format của đề thi Trung học phổ thông quốc gia. Bởi vậy các em đọc lại trong sách nhưng phải nhìn lên màn hình để đọc câu hỏi và chọn câu trả lời. Và hồi nãy mình đã làm bài tập matching headings with paragraphs. Như vậy mình biết đoạn nào nói về ý nào, vấn đề gì. Cho nên trong những câu hỏi này mình thấy câu nào thuộc vấn đề nào thì mình tìm trong đoạn đó. Như vậy sẽ chính xác và đỡ mất thời gian. Okay? Number 1, we have lifelong learning differs from schooling in that việc học tập suốt đời khác với việc học ở trường, ở chỗ nào. Như vậy mình đọc và tìm xem. Now, 40 seconds for you. 45 seconds for you. Okay, time's up. Now let's check together. Number 1, lifelong learning differs from schooling in that A, it takes place in schools only. B, it is not compulsory. C, it is confined to daily interactions. And D, it is not for old people. So, which one? Now look at this. We have lifelong learning must be voluntary. So, voluntary means not compulsory. So, the answer is B. If we have throughout life, that means not for old people, it's not correct. Not confined to classroom environment, không chỉ hạn chế ở trường học, như vậy ở đây chỉ xảy ra ở trường học là không đúng ha. Daily interactions, confined to daily interactions, chỉ giới hạn ở các cái giao tiếp hàng ngày. Ở đây mình nói không chỉ ở trường học, có nghĩa là cả hai, vừa trường học vừa daily interactions. So B is the correct answer. Now, number 2, the word desire in paragraph 1 is closest in meaning to A, wish, B, feeling, C, idea, and D, view. So which one? Have a look at this. We have lifelong learning must be voluntary and self-motivated. Lifelong learners should have a strong desire to learn and explore the world. So desire here must be wish. Ước muốn, mong muốn được học tập và khám phá thế giới. Not a feeling, không phải là một cảm xúc, không phải là một ý kiến hay một quan điểm. Now, number 3. The word facilitated in part 2 probably means từ facilitated trong đoạn 2 có thể có nghĩa là A, examined, kiểm tra, thanh tra, B,
B. Made impossible, làm cho không thể xảy ra. C. Explored, khám phá. And D. Made easier, làm cho có thể dễ dàng xảy ra. Now, look at this. Lifelong learning is facilitated by e-learning platforms. Như vậy nhờ các diễn đàn điện tử, học điện tử thì cái này như nào? Online courses have enabled lifelong learning, khiến cho cái này có thể xảy ra. So, it must be D, made easier, làm cho nó có thể dễ dàng xảy ra. Nếu pháp B, made impossible, không thể, như vậy là không đúng. Possible, yes, but not impossible. Is it clear? Now, question 4 and 5. 4. Which of the following is not true about lifelong learning? Ý nào gì đây là không đúng đối với việc học tập suốt đời? So we have not true. This is a negative question. So be careful. Đây là câu hỏi phủ định. Bình thường mình theo thói quen là thông tin đúng và mình chọn. Nhưng ở đây câu hỏi phủ định có nghĩa thông tin nào đúng thì mình phải gạch bỏ ngay. Như vậy mình sẽ đỡ nhầm lẫn và thông tin nào không đúng, đó mới chính là đáp án. Number 5, the word them in paragraph 2 refers to, để gọi tham chiếu, cho nên các em đọc cái câu phía trước nó, hoặc là câu có từ này, mình xem nhân từ nào, từ này tham chiếu về, quy chiếu về. Hey, now 40 seconds for you. Now let's check. Number 4. Which of the following is not true about lifelong learning? A. It is also offered by brick and mortar institutions. Nó cũng diễn ra ở trường học. B. It is made easier to access thanks to the internet. Nó diễn ra dễ dàng hơn nhờ tiếp cận được internet. C. It only takes place when you have a teacher to help. Nó chỉ diễn ra khi mình có giáo viên hỗ trợ. And D. It happens when you want to explore the world around. Nó diễn ra khi mình muốn khám phá thế giới xung quanh. Now, have a look at this. You have lifelong learning is facilitated by e-learning platforms. So, facilitated, made easier. E-learning platforms, the internet. So, B, true. It means it's not the answer. Education is no longer offered only by brick and mortar institutions. Không chỉ cung cấp bởi trường học. And A, also, so same information, not the answer. This one. Lifelong learners should have a strong desire to learn and explore the world. So, that is D. It happens when you want to explore the world around. So, what about C? We have, it only takes place when you have a teacher to help. No, it happens anywhere. So, no need of a teacher. So, C is the answer. Now, number 5. The word them in paragraph 2 refers to teachers, course providers, learners, or young parents. Now, look at this. Learners can now have the course content taught to them by a school located miles away. Bây giờ người học có thể có nội dung chương trình dạy cho mình bởi một trường ở cách xa hàng dặm. So, dạy cho ai? Dạy cho learners. So, C is the answer. Is it clear? Now, question 6 and 7. 6. The final aim of lifelong learning is to, so aim, that means you read paragraph 3. 7. Can be inferred from the text that lifelong learning, so it is an inference question. Đây là câu hỏi suy luận, thì các em suy luận từ nội dung của bài mà mình đã đọc, chứ không hẳn là một chi tiết cụ thể nào đó. Now, 45 seconds for you.
time to check. Number 6. The final aim of lifelong learning is to A. Improve yourself personally and professionally. Mục tiêu cuối cùng của việc học tập suốt đời là hoàn thiện bản thân về mặt cá nhân cũng như chuyên môn. B. Do a course of your interest at your convenience. Tham gia một khóa học mà mình yêu thích, thuận lợi cho mình. C. Make your CV look impressive. Làm cho cái lý lịch của mình trông ấn tượng. And D. Gain more qualifications. Có nhiều bằng cấp hơn. Now look at this. Paragraph 3. The ultimate aim is to better yourself for personal and or professional development. So it must be A. So what about a pathway to qualifications? Rather than, hơn là có được bằng cấp. Như vậy có được bằng cấp là một phần của quá trình tự học tập suốt đời, nhưng không phải là cái đích cuối cùng. Okay. Tương tự như vậy, make your CV look impressive is part of it. Thì mình có được điều này trong quá trình mình học, nhưng không phải là mục đích cuối cùng mình hướng tới. Okay. Now, number 7. It can be inferred from the text that lifelong learning A. Takes place mostly in people's old age. B. Is the best choice for young parents with small children. C. Is the most important form of education. D. Is part of everyone's life, regardless of their age, career, and gender. So, which one? Now, look at this. Now, people can learn throughout their adulthood, even in old age. Như vậy, học suốt đời, thậm chí già vẫn còn học. So, is it A? No, because A mostly, phần lớn diễn ra khi về già. Như vậy là không đúng. Next one we have, young parents can select their group meeting time, so it's convenient for them. It doesn't mean the best choice for them, right? So, not B. What about this one? Informally, in any area of your interest, at your convenience, is well within your capabilities. Miễn sao là nó hợp với năng lực của mình. Sao? Như vậy nghề nghiệp nào cũng được, đúng không? Hợp năng lực là được. So the answer must be D. Là một phần cuộc sống của mỗi người, của mọi người, bất kể tuổi tác, nghề nghiệp hay giới tính. C. The most important form of education is important. But we can't infer that it's the most important. So D is the answer. Is it clear? Any questions? No? So we've learned about what lifelong learning is, its forms, its aims. What about its specific benefits? Now listen to a man and find out. Như vậy mình học về định nghĩa, kiến thức cũng như là mục đích của việc học tập suốt đời, về những cái lợi ích cụ thể là gì. Listen to a man talking about lifelong learning. Complete the sentences with a word or short phrase. Bây giờ các em nghe và hoàn thành những câu này. Now, read through to see what you need in each gap. Lifelong learning doesn't just happen in school or a place. Where? It's an ongoing, so we need a noun that can happen anywhere, anytime. Can happen anytime, anywhere. The benefits of lifelong learning. It increases for career advancement, so we need a noun. It keeps your mind, keep your mind, adjective. It fuels creativity and innovation. It increases social, a noun. And it's what adjective? Now listen and complete the sentences. Technology is rapidly changing. As soon as you've learned one language, library, framework, or tool, another appears that makes what you've just learned obsolete. Learning something today, even if it's obsolete tomorrow, prepares you to be a better developer. Lifelong learners recognize that learning doesn't just happen in school or at work. It's an ongoing process that can happen anytime, anywhere. They're self-motivated, self-directed, and always excited to learn something new. The benefits of being a lifelong learner are numerous. Lifelong learning increases your opportunities for your career advancement. It keeps your mind sharp, fuels creativity and innovation, increases social interaction, and more than anything, it's fun.
Become a better developer today. Start your journey as a lifelong learner. Okay. Have your answers? Now let's check. Number 1, lifelong learning doesn't just happen in school, or what you have is at work. It's an ongoing process that can happen anytime, anywhere. Now check again. Lifelong learners recognize that learning doesn't just happen in school or at work. It's an ongoing process that can happen anytime, anywhere. Right? Việc học tập suốt đời không chỉ diễn ra ở trường hay ở nơi làm việc. Nó là một quá trình liên tục, có thể diễn ra bất cứ lúc nào, bất cứ ở đâu. What are the benefits of lifelong learning? It increases your, what do you hear? Your opportunities for career advancement. It keeps your mind competitive, sharp. It fuels creativity and innovation. It increases social interaction, and it's fun. Now, listen again and check. The benefits of being a lifelong learner are numerous. Lifelong learning increases your opportunities for your career advancement. It keeps your mind sharp, fuels creativity and innovation, increases social interaction, and more than anything, it's fun. Right? Như vậy những lợi ích của việc học tập suốt đời là nó tăng cái cơ hội thăng tiến việc làm của mình, nó giữ cho đầu óc của mình được nhạy bén, và nó khuyến khích sự sáng tạo và đổi mới, tăng cái giao tiếp xã hội, và hơn hết đó là rất là thú vị. Any questions? No? So we've learned a lot about lifelong learning. Its definition, what it is, its forms, its aims, and its benefits. Before we start, some consolidation. So what is lifelong learning? It's an ongoing process in pursuit of knowledge. Là một quá trình theo đuổi tri thức, quá trình liên tục theo đuổi tri thức. What about its form? It can be very formal as in school or university, or very informal as daily conversations, and it can happen anytime, anywhere. What about its aim? It's for personal and professional improvement, self-improvement, hoàn thiện bản thân về mặt cá nhân cũng như mặt nghề nghiệp chuyên môn. And now, have a look at this. It is a saying by Brian Herbert. The capability to learn is a gift. The ability to learn is a skill, and the willingness to learn is a choice. Khả năng học tập là một tài năng thiên bẩm. Tài năng, gift, vừa là tài năng, vừa có nghĩa là món quà, tức là món quà trời ban. Năng lực học tập là một kỹ năng, và cái ý thức học tập là một lựa chọn. Như vậy, tài năng thì có thể người này có, người kia không. Nhưng năng lực học tập là một kỹ năng thì ai cũng có thể phát triển được. Và ý thức học tập là một lựa chọn, như vậy là tùy thuộc vào bản thân. Vậy tại sao mình không lựa chọn để phát triển kỹ năng và năng lực? Cho dù mình có món quà trời ban là tài năng hay không. Right? Now, you see, many people are very good lifelong learners, while others are not. Why? What are the barriers? Answer me in your homework. Let's some possible barriers to lifelong learning. Em thấy một số người thì việc học tập suốt đời rất là tốt, một số người khác thì không. Vậy những trở ngại có thể có là gì? For example, lack of willingness. Lack of willingness? No way. Thiếu ý thức học tập không được. Đó là lựa chọn của bản thân. Tại sao mình không lựa chọn, đúng không? So, don't let it be a barrier to you. It must be something like lack of time. Không có nhiều thời gian. Các em ở nhà liệt kê thêm một số cái cản trở có thể có mà em nghĩ có thể có đối với việc học tập suốt đời. And number 2, review the vocabulary. Okay, that's all for now. Thank you for joining. Thank you.